Em lên cho mình một cặp máy cắt cỏ Austin đùi gà nè các bác. Đó, nhìn nó như cái đùi gà vậy, rất là đẹp luôn. Cái cặp máy Austin này là một cái là cần thẳng và một cái là cần cong các bác. Mình tham khảo cái mình sử dụng cái mẫu nào thì liên hệ cho bên em. Phát cỏ, phát bợ, phát giường gì đó đều được hết rồi. Có cái con cần cong này là 2.350.000, còn cái con mà cần thẳng này là 2.450.000 bao ship hết nha các bác. Mình chốt con nào thì mình liên hệ ngay qua cho bên em, về nhà nhận hàng kiểm tra kỹ rồi mình hãy thanh toán với các bác. Điều đã dọn ngổ luôn cho mình rồi nha.